Xin chào tất cả quý khách hàng. Thì hôm nay là ngày 23 tháng 3 năm 2024. Em có nhận được một cái bộ đèn pha của xe Raider FI, đèn LED của xe Raider FI của một anh thợ mang đến nhờ em kiểm tra và sửa chữa giúp cái đèn pha này. Đây là đèn pha LED. Thì anh thợ này báo tình trạng là xe bật đèn lên bị sáng đèn cốt, nhưng mà cái đèn pha nó không có sáng. Thì mang đến em nhờ kiểm tra sửa chữa cái đèn pha. Thì sau đây em sẽ tiến hành test cái đèn này, kiểm tra đèn này hoạt động như thế nào, và chúng ta sẽ tiến hành sửa chữa. Sau đây chúng ta sẽ kiểm tra cái đèn cốt trước, rồi chúng ta sẽ nhấn cấp nguồn để kiểm tra đèn cốt trước. Rồi, hiện tại đèn cốt nó đã sáng bình thường. Rồi, đèn cốt đã sáng bình thường. Sau đây chúng ta sẽ kiểm tra cái đèn pha. Thì chúng ta đã kiểm tra đèn cốt xong, nhưng vừa rồi em đã kiểm tra cái đèn pha, nhưng đèn pha nó không có sáng. Thì kết luận là cái đèn pha của xe Raider này đã bị cháy cái mạch pha. Sau đây em sẽ tiến hành tháo cái mặt kính này ra và sửa chữa cái mạch pha bên trong cho anh thợ này. Sau đây chúng ta sẽ tiến hành tháo và sửa chữa cái đèn này. Và sau một thời gian sửa chữa thì em đã hoàn thành sửa chữa xong cái mạch pha. Đây là mạch dưới của cái bộ đèn xe Raider. Đây là mạch trên, mạch cốt nó vẫn còn sáng, còn phía dưới là mạch pha nó bị hỏng mạch pha. Sau đây chúng ta sẽ test xem cái led nó đã sáng chưa. Sau đây chúng ta sẽ thử kim và chúng ta test vào. Chúng ta sẽ thử kim, chúng ta test trước và sau đó chúng ta sẽ cắm máy vào chế độ pha cốt. Hiện tại led nó đã sáng, một led nó đã sáng, led 2 nó cũng đã sáng. Thì hiện tại là hai bóng này đã sáng bình thường. Chúng ta sẽ test lại một lần nữa. Rồi, sáng ạ. Hai led nó đã sáng bình thường. Sau đây chúng ta sẽ gắn vào, chúng ta sẽ test trực tiếp trên cái bộ mạch điện pha này, xem nó hoạt động pha cốt nó sáng đầy đủ hay chưa. Rồi. Sau đây chúng ta sẽ tiến hành test xem cái mạch pha và mạch cốt nó có đồng thời là sáng hay không, và chúng ta sẽ tiến hành cắt nguồn và test. Rồi, hiện tại điện cốt nó đã sáng, rồi mạch pha cũng đã sáng. Hiện tại là cốt pha đều sáng bình thường, có nghĩa là cái bộ đèn pha xe Raider này đã hoàn thành việc sửa chữa. Cho nên chúng ta sẽ tiến hành lắp ráp lại và giao cho anh thợ. Thì tất cả quý khách hàng nào mà có đèn pha LED cháy, hoặc là nó bị vào nước thay mặt kính bên ngoài, hoặc là bị vào nước cháy mạch LED, hoặc là đồng hồ vào nước bị cháy mạch đồng hồ, hoặc là mất remote, thì cứ liên hệ em sẽ tư vấn và xử lý sửa chữa lại cho quý khách hàng. Rồi, cảm ơn tất cả quý khách hàng.